Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong cuộc sống hàng ngày, có lẽ ai cũng sẽ trải qua những sai lầm. Tuy nhiên, có nhiều sai lầm rất thảm họa và bạn không nghĩ lại xảy ra. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá về những sai lầm đó như thế nào nhé. Để xem bạn có mắc phải hay không nhé. Đánh cầu lông với người yêu, chàng trai liền tung cú đập. Cô người yêu giận liền bỏ đi, nhưng cảnh sau cùng mới đáng sợ. Mời đẹp, mời đẹp. Rảnh rỗi xin nông nổi, đi trên đường không chịu, thanh niên cứ ham hố, mở lối đi riêng, để rồi bị lọt hố. Theo bạn có đau không? Nope. Thấy đối thủ là vận động viên vật tay người Việt Nam nhỏ con, chàng trai Trung Quốc nở nụ cười khinh thường, rồi vuốt tóc đồ ra vẻ. Đến khi thi đấu thì thua không nói nên lời. Nope. Trong tình huống này, người đàn ông định đá cái thùng giấy vào đống lửa. Không hiểu kiểu gì, chiếc giày bay luôn vào đống lửa. Giờ thì còn mỗi một chiếc. Được bạn bè tổ chức sinh nhật, cô gái chưa kịp vui hết niềm vui thì nỗi buồn đã ập đến. Nhờ thợ cắt tóc làm kiểu chân mày, nhưng chỉ vì pha va chạm của cậu bé đã khiến chân mày của chàng trai một đi không trở lại. Niệm luôn rồi. Đi bơi vào một ngày nhiều gió, hẳn là cô gái đã rút ra bài học kinh nghiệm cho mình khi muốn bơi được cùng chiếc phao. Cô vợ nhờ chồng quay clip mình làm mẫu trên ban công để up TikTok. Nào ngờ nhưng lại thì thấy nội dung chỉ tập trung vào mấy cô hàng xóm. Okay, well, let us know. Okay, well, let us know. He's gonna help write this down and when No, babe, smile. I'm taking a picture of you. Anh bảo vệ rảnh rỗi, hết chuyện làm nên đứng lát thùng phiếu rút thăm. Giờ thì đầy việc làm ra luôn. Làm bánh không lo làm, anh Vụng chi để rồi giờ ngồi xem review lại video mình anh Vụng, còn cầm phải theo đơn xin nghỉ việc. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với. Người phụ nữ muốn thể hiện màn đá chân đụng trần nhà, thế nhưng nó chẳng những đụng mà còn làm lụng chân và khiến cô nàng kẹt chân, phải cầu cứu người khác. Nhưng làm sao cứu đây các bạn? Matte, hade du stämmer Matte? Trong lúc cửa hàng ế khách, rảnh rồi không có chuyện gì làm, chàng trai liền đút tay mình vào một cái ống giấy, để rồi rút ra không được. Thông minh. Thật là thông minh.
Đến khi có khách hàng, anh đành dùng một tay tính tiền. Diễn biến khác, anh chàng này còn chui vào đóng vỏ xe và mắc kẹt trong đó, chỉ vì rảnh rỗi không có chuyện gì làm. Thực hiện bộ ảnh cưới ngoài trời cho khách. Vì quá chú tâm vào điều chỉnh tư thế cho cô dâu, anh thợ chụp hình đã ngã luôn xuống nước. Làm không lo làm, cô nhân viên gả đứa trẻ thi thố bật xa. Để rồi mình ở tận Sài Gòn còn nghe tiếng rầm các bạn à. Tham gia trò chơi công viên, trong khi mọi người vẫn ổn, thì có vẻ người phụ nữ mặc áo đỏ lại bất ổn suốt cuộc hành trình. Người xem nhìn thôi cũng muốn tiền đình rồi. Theo bạn khi dừng lại, liệu chị ấy có ổn không? Comment ý kiến của bạn xuống phần bình luận nhé! Chàng trai luôn miệng nói những triết lý để dạy đời con vịt, với hy vọng nó sẽ hiểu. Nhưng nó hiểu hay không thì mọi người không biết, chỉ thấy nó trốn một phát, không động tác đưa vào mũi anh chàng. Thôi mày im mãi à mồm đi. Này, bố mình nhịn được lâu lắm rồi đấy nhá. Chỉ vì một phút hóng chuyện thiên hạ, khi quay lại, thanh niên Ả Rập phát hiện đĩa thức ăn của mình đã bay màu một nửa. Nope. Dứt khoát trả đũa con bò vì bị làm giật mình. Chàng trai nào ngờ cú trượt ngã làm đổ cả xô sữa mất cả ngày ngồi vách. Chàng trai được mẹ nhờ giúp vận chuyển bột, nào ngờ một sai lầm khiến mọi thứ đổ xong hết. Trong màn cầu hôn này, sai lầm của chàng trai là đã thử làm cô gái bày một chiếc nhẫn giả. Nhưng đổi lại, anh chàng có thể biết được cô nàng có yêu mình thật lòng hay không? Vậy theo các bạn, hành động của chàng trai có thật sự sai lầm? Người đàn ông tính diện sâu để ăn vạ, nhưng khi gặp công an thì liền đứng lên đi không có chuyện gì xảy ra. Được. Hào án. Sau khi cô gái đi xuống, chàng trai muốn di chuyển chiếc xe nhưng lại lên nhầm tay ga, khiến nó chạy luôn xuống lề. Sau khi được mọi người kéo lên, anh chàng lại liên tục mắc sai lầm lần hai. Lần đầu thì sơ suất, chứ lần hai y như vậy thì đúng là thảm họa. Mặc dù quy định không được thử rượu, nhưng khi cô nhân viên mới lơ là một chút, người phụ nữ đã nhanh chóng uống rượu rồi rời đi.
Để có những thước phim cho chúng ta xem, đôi khi các cameraman phải đánh đổi vì nghệ thuật rất nhiều các bạn à. Camera của một trạm xanh đã vô tình quay được cảnh chiếc ô tô màu đỏ chạy vào khu vực đậu xe. Nhưng có lẽ tài xế đã nhấn nhầm chân ga nên khiến chiếc xe lao luôn xuống lề. Thích nuôi chó nhưng lại nuôi chúng con làm biếng, nên mỗi lần dẫn nó về là vất vả như thế này. Có bạn nào cùng cảnh ngộ hãy chia sẻ bên dưới phần bình luận nhé. Để phụ nữ lái xe là tội ác, nhưng mà là ác với mấy người đàn ông. Các bạn nam có thấy đúng không? Sư tử kiểu đang đói mà còn bị ném trúng đầu kiểu này, không sang chấn tâm lý mới lạ. Thanh niên này thực hiện màn hóa trang thành siêu nhân nhện, mặc đồ siêu nhân khiến anh ta tưởng mình là siêu nhân thiệt, nên đã thực hiện cúm nhào lộn mà tiếng té ngã đến miền Tây còn nghe các bạn à. Giang hồ nói quả không sai các bạn à. Mình chơi với bạn hết mình, nhưng đôi lúc bạn chơi lại mình hết hồn. Lùi xe để đổ xanh, nhưng có vẻ tài xế nhấn ga quá trớn, nên thay vì đổ xanh, chiếc xe ô tô đã làm đổ ngã luôn cả cây xanh.